10 ưu điểm của Hứa Khải trong Em đẹp hơn sao và Câu chuyện Cung Diên Hy giúp anh trở nên nổi tiếng. Bề ngoài lạnh lùng nhưng thực chất lại rất tình cảm và sống có trách nhiệm. Em đẹp hơn ánh sao với sự tham gia của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã rất nổi tiếng kể từ khi ra mắt. Câu chuyện đầy cảm hứng về nam nữ chính thống trị ông chủ và khởi nghiệp để theo đuổi ước mơ của mình đã thu hút nhiều khán giả theo dõi. Kịch, nam diễn viên, Em đẹp hơn sao, Hứa Khải trở nên nổi tiếng với vai diễn Phúc Hằng, dịu dàng và tình cảm trong Diên Hy Cung Truyện, và anh không chỉ có chiều cao vượt trội, cao 188cm và khuôn mặt dày thanh tú, anh được cư dân mạng khen ngợi. Được mệnh danh là chúa tể được chọn, riêng anh cũng là người quét phân độc quyền cho 3 con mèo. Về Em đẹp hơn sao, ưu điểm 1, câu chuyện Cung Diên Hy, Phu Cha Phu Heng trở nên nổi tiếng. Hứa Khải chính thức ra mắt với vai trò người mẫu vào năm 2013. Phải đến khi tham gia bộ phim cổ trang Phoenix Prisoner vào năm 2018, anh mới lọt vào mắt công chúng với vai trò diễn viên. Cùng năm đó, anh cũng xuất hiện trong bộ phim cổ trang đình đám Chuyện Diên Hy Cung với vai diễn nhẹ nhàng tình cảm. Phu Cha Phu Heng đã trở thành hit. Sẽ là quá tùy tiện nếu nói rằng sự nổi tiếng của Từ Khải đều là do may mắn. Vì Diên Hy Cung kể về thời nhà Thanh nên anh sẵn sàng cạo đầu để vào vai Phúc Sát. Và sự chuyên nghiệp của anh cũng khiến Phu Cha Phu Heng, ngay khi xuất hiện trong phim, anh đã trở thành tâm điểm chú ý của mọi người. Khi đó, thế giới bên ngoài đã phải kinh ngạc khi có một diễn viên lại có thể để kiểu tóc quái đản như vậy, đầu hói tròn, để lại ấn tượng sâu sắc khiến ai cũng không thể nào quên. Về Em đẹp hơn ánh sao, ưu điểm 2, cao 188cm cộng nét mặt dày. Hứa Khải có chiều cao đáng ghen tị 188cm, trang phục gì cũng đẹp tự nhiên. Anh có lông mày rậm, mắt to, mũi thẳng và xương hàm sắc sảo. Anh là một trong những nam diễn viên đẹp trai nhất với khuôn mặt phong phú. Ngoặc kép chấm, nhờ ngoại hình và dáng người, anh ấy đặc biệt thích hợp đóng vai ông chủ hoặc người ưu tú ở nơi làm việc. Ngay cả trong phim cổ trang, anh ấy cũng có thể diễn giải hoàn hảo khí chất của một vị tướng trẻ hoặc một vị hoàng đế trẻ. Vì vậy, dù khả năng diễn xuất của Kai rất đa dạng và anh ấy có thể trông giống bất cứ thứ gì anh ấy đóng, điều này cũng khiến anh ấy bận rộn với các bộ phim truyền hình và anh ấy cho ra mắt nhiều tác phẩm mới mỗi năm. Ngoài ra, Hứa Khải còn tiết lộ trong một cuộc phỏng vấn gần đây rằng trước đây anh chỉ thích chơi bóng rổ, cầu lông hay trượt ván, nhưng gần đây anh bị ám ảnh bởi thể hình và thường xuyên đến phòng gym để tập thể dục. Điều này cũng khiến nhiều người hâm mộ mong chờ được gặp lại Su. Kai phát triển cơ bắp săn chắc. Kai, tôi nghĩ vẻ đẹp trai của anh ấy sẽ còn tuyệt vời hơn nữa. Về Em đẹp hơn ánh sao, ưu điểm 3, ký hợp đồng quay phim mùa hè 7 năm liên tiếp. Bộ phim truyền hình múa rối live action nơi làm việc You Are Beautiful Tan Starlight với sự tham gia của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận tình cờ được phát sóng trong kỳ nghỉ hè này. Độ nổi tiếng luôn ở mức cao. Trong vòng chưa đầy 1 tháng, nó đã tích lũy được 736 triệu lượt xem trực tuyến. Khá ấn tượng, một số cư dân mạng phát hiện ra rằng Hứa Khải không chỉ thành công trong các tác phẩm mà còn có một bộ phim truyền hình do anh đóng vai chính được phát sóng vào mùa hè hàng năm kể từ khi Chiến lược Cung Diên Hy được phát sóng vào mùa hè năm 2018. Anh ấy đã được ký hợp đồng đóng các suất mùa hè trong 7 năm liên tiếp. Nhìn vào giới phim truyền hình, đây là một kỷ lục khá hiếm hoi và đáng kinh ngạc. Hứa Khải khiêm tốn trả lời, trước hết, tôi chắc chắn cảm thấy rất may mắn. Thật vinh dự khi tác phẩm của tôi được mọi người chú ý, nhưng tôi vẫn vậy. Phải tiếp tục cố gắng. Về Em đẹp hơn ánh sao, ưu điểm 4, được phong là chúa tể được chọn. Có rất nhiều bộ phim truyền hình trong đó nam chính là ông chủ, nhưng chỉ cần diễn viên không đúng, cái gọi là ông chủ có thể trở thành một gã đàn ông béo ú khó ưa. Rất nhiều nam diễn viên nổi tiếng đã bị chỉ trích vì điều này, nhưng loại này
vấn đề sẽ không xảy ra với Hứa Khải. Hứa Khải đóng vai trùm trong truyện tranh Trình Huân và Em đẹp hơn ánh sao. Đặc biệt, vai Hàn Đình trong Em đẹp hơn ánh sao, thậm chí còn được mệnh danh là Trần Nhà. Phiên bản của Xếp, dù phải lòng nữ chính đã nhiều năm không phải là người có tình cảm. Cô ấy rất mạnh mẽ và kiên quyết trong công việc, dù đối mặt với người mình thích, cô ấy vẫn không thể hiện ra ngoài. Cô ấy chỉ ra một cách sắc bén những vấn đề cốt lõi trong chuyện riêng tư, cô ấy rất dịu dàng và kiềm chế. Cô ấy cũng coi trọng và tôn trọng phụ nữ từ góc độ phụ nữ, nên cách giải thích của Hứa Khải không những không bóng bẩy mà thậm chí còn có phần hơi trẻ con, cảm thấy anh là người tỏa sáng trong lĩnh vực mình yêu thích. Cư dân mạng gọi anh là ông chủ được chọn, và thậm chí còn bày tỏ hy vọng anh sẽ ở lại công ty trong tương lai. Về Em đẹp hơn ánh sao, ưu điểm 5, đột phá vào đường đua, săn trộm. Với 2 bộ phim truyền hình, chúng ta chỉ mới đi được nửa chặng đường của năm 2024. Hứa Khải đã có 3 bộ phim truyền hình có sự tham gia ra mắt trong năm nay. 2 trong số đó là Truyện Trình Huân và Em đẹp hơn ánh sao đã đưa anh trở thành chúa tể được chọn, nhưng các vai diễn trong 2 bộ phim truyền hình đều có điểm chung, đó là Bạch Nguyệt Quang, người mà anh phải lòng, sẽ luôn có bạn trai. Anh chỉ còn cách im lặng chờ đợi ở một bên, chờ đợi cơ hội, người yêu của anh chia tay, rồi theo dõi từng bước, cuối cùng thành công ôm lại người đẹp. Điều này còn khiến người hâm mộ bật cười và cho rằng Hứa Khải không chỉ là chúa tể được chọn mà còn là tay săn trộm giỏi nhất. Giới thiệu về Em đẹp hơn sao ánh sao, ưu điểm 6. Cùng gia đình vượt qua khó khăn, mua nhà và hiếu kính cha mẹ. Hầu hết mọi người khi nhìn thấy Hứa Khải đều bị vẻ ngoài cao quý và lịch lãm của anh đánh lừa, cho rằng anh phải xuất thân từ một gia đình quyền quý và giàu có. Trên thực tế, gia thế của Hứa Khải không tốt như mọi người đồn thổi. Khi còn trẻ, gia đình anh phải chịu nhiều thay đổi. Để chia sẻ áp lực từ cha mẹ, anh đã phải làm việc bán thời gian trong khi đi học. Cuối cùng, anh phải bỏ dở việc học và chuyển sang làm người mẫu. Nhờ làm việc chăm chỉ, anh đã giành chức vô địch cuộc thi người mẫu quốc gia và mua được một căn nhà cho gia đình mình. Về Em đẹp hơn ánh sao, ưu điểm 7, đầy quý phái nhưng lại rất gần gũi với mọi người. Mặc dù vẻ ngoài và khí chất của Hứa Khải rất cao quý, được thế giới bên ngoài mệnh danh là chúa tể được chọn, nhưng Hứa Khải thực sự không xa cách như chúa tể. Thay vào đó, anh thường được người khác coi là một người gần gũi. Thỉnh thoảng, anh ấy giúp rót nước và chủ động giúp các nữ diễn viên và đồng nghiệp lấy quần, áo. Anh ấy thường ngồi trong cửa hàng tiện lợi để ăn, thậm chí còn đặt cả chục nghìn đồ hiệu túi tên trên mặt đất trông không khác gì người thường, không có ngôi sao nào cả. Về Em đẹp hơn ánh sao, ưu điểm 8. Người đặt câu biết đi, vì gia đình Hứa Khải gặp phải những thay đổi khi anh còn trẻ nên anh có khả năng chịu đựng khó khăn tốt hơn người thường. Anh không bao giờ quên khoảng thời gian khó khăn đó nên anh thường nói những câu nói truyền cảm, hứng gây tiếng vang trong các cuộc phỏng vấn hoặc chương trình như tôi muốn làm việc khó mà nắm bắt được thời gian. Tôi muốn tốc độ nỗ lực của mình bắt kịp với tốc độ già đi của cha mẹ. Điều quan trọng nhất là luôn giữ vững ý định ban đầu của mình và không dao động. Không nhất thiết phải nỗ lực, bạn sẽ thành công, nhưng bạn chắc chắn sẽ không thành công nếu không nỗ lực. Kinh nghiệm của con người quả thực có hạn, không cần quan tâm đến một số thứ bên ngoài, chỉ cần bạn nắm bắt được phần quan trọng nhất của trái tim mình. Nó hoàn toàn là một cỗ máy nói biết đi. Về Em đẹp hơn ánh sao, ưu điểm 9. Cái sẻng cứt của 3 con mèo. Hứa Khải không chỉ có khí chất lạnh lùng chỉ có của đàn ông mèo mà còn là một nô lệ mèo, đúng nghĩa trong đời sống riêng tư. Anh ấy nuôi 3 con mèo và cưng chiều chúng như những đứa con gái. Thỉnh thoảng, trong một cuộc phỏng vấn, anh ấy đã giới thiệu những con mèo của mình với khán giả. Một con rất béo, còn con kia thì rất háu ăn, và một người nghịch ngợm và bám víu. Sự trìu mến được thể hiện rõ ràng. Mặc dù Hứa Khải hiếm khi công khai chia sẻ ảnh chụp với thú cưng dễ thương của mình nhưng một khi chia sẻ,
Anh có thể cảm nhận được tình yêu dịu dàng của Hứa Khải dành cho chú mèo của mình. Điều này khiến đông đảo người hâm mộ phải ghen tị. Họ cho biết, sau khi tái sinh, tôi muốn trở thành Su con mèo của Kai. Ngày thứ N của những chú mèo ghen tị. Về, em đẹp hơn ánh sao, ưu điểm 10, kiểm soát chị em cộng nô lệ con gái. Hứa Khải đã được phỏng vấn để quảng bá cho em đẹp hơn ánh sao và được hỏi chỉ số nổi tiếng của nhân vật Hàn Đình sẽ là bao nhiêu nếu anh ấy tham gia thị trường hẹn hò mù quáng. Hứa Khải nói không chút do dự, tôi nghĩ là vậy. Nên là vạn lý, hãy chọn một, nếu tôi là con gái, tôi cũng rất thích Hàn Đình. Khi người dẫn chương trình hỏi lại anh, vậy nếu anh có em gái, anh có bằng lòng để cô ấy cưới Hàn Đình không? Không ngờ vừa rồi anh vẫn tự tin. Từ Khải đang tràn đầy cảm xúc lập tức buột miệng, tôi không muốn. Tất cả nhân viên tại chỗ đều cười lớn. Hứa Khải tiết lộ, anh là người đặc biệt yêu thích con gái mình. Nếu có em gái, anh nhất định sẽ ôm cô vào lòng. Anh nhất định sẽ gặp trực tiếp bạn trai của em gái mình và tiến hành kiểm tra kỹ lưỡng trước khi đến, sẵn sàng giao em gái mình cho người đàn ông khác chăm sóc. Đoạn clip phỏng vấn, chị kiểm soát cộng con gái nô lệ này đã trở thành chủ đề tìm kiếm nóng. Nhiều người hâm mộ cho biết, không thể tưởng tượng được Hứa Khải sẽ yêu cô ấy đến mức nào nếu sau này cô ấy có con gái.